Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Và chủ đề của mình tuần này sẽ là tango. Tango mà cụ thể hơn là điệu tango đến từ Argentina, với sự nồng nhiệt và duyên dáng đã vượt qua nguồn gốc âm nhạc của nó để trở thành một công cụ kể chuyện trong điện ảnh. Từ việc truyền tải những cảm xúc không lời đến tượng trưng cho những mối quan hệ phức tạp, điệu tango trên màn ảnh đã mang đến một bữa tiệc thính giác làm say đắm lòng người. Được biết đến như một điệu nhảy gợi cảm, không ngạc nhiên khi tango trên màn ảnh là đại diện cho tình yêu và sự đam mê. Música. Bộ phim Tango của Carlos Saura được xem như một bức thư tình điện ảnh dành cho tango. Trong phim, đạo diễn đã sử dụng điệu nhảy này không chỉ như một bối cảnh kể chuyện, mà còn là phương tiện chính để câu chuyện phát triển, để các nhân vật khám phá tình yêu, nỗi mất mát và sự sáng tạo trong nghệ thuật. Cùng với niềm đam mê đó, cảnh tango trong Shall We Dance không chỉ để thể hiện sự gợi cảm của tango mà còn là bước ngoặt trong hành trình tự khám phá bản thân của John. Khi John và Paulina khiêu vũ, chúng ta thấy người luật sư cứng nhắc, dè dặt bắt đầu từ bỏ những rào cản của mình. Tango trở thành phép ẩn dụ cho niềm đam mê cuộc sống đang nảy nở của John, một sự tương phản rõ rệt với cuộc sống thường nhật mà anh ấy đang trải qua mỗi ngày. Đó là khoảnh khắc khi John tìm thấy niềm đam mê khiêu vũ của mình, tìm thấy nhịp điệu mới trong cuộc sống. Cùng với diễn xuất của hai diễn viên chính, mình có một cảnh phim đầy đam mê nhưng cũng vô cùng nghệ thuật, không chút thô tục. Argentina. Buenos Aires. Và cũng không ngạc nhiên khi niềm đam mê này sẽ đi kèm với tình yêu, một tình yêu pha chút hài hước như trong Gia đình Addams. Cảnh khiêu vũ theo phong cách lập dị của gia đình này nhằm mang lại tiếng cười, nhưng đồng thời cũng thể hiện tình cảm gia đình của họ. Ngoài ra, sự cuồng nhiệt của tango còn đại diện cho những cảm xúc và những mối quan hệ phức tạp. Trong bộ phim The Tango Lesson, đạo diễn Sonny Porter đã làm mờ ranh giới giữa hư cấu và hiện thực bằng cách tự mình thủ vai nữ chính và tự kể câu chuyện về mối quan hệ phức tạp giữa bà với một vũ công tango. Một trong những cảnh nổi bật là khi họ khiêu vũ cùng nhau, chuyển động của họ thể hiện rõ sự phức tạp của mối quan hệ giữa thầy và trò, giữa một người đàn ông và một người phụ nữ. Cũng là sự phức tạp đó, bộ phim tài liệu Our Last Tango của German Grau khám phá cuộc đời và mối quan hệ của hai vũ công tango huyền thoại là Maria Nieves Rego và Juan Carlos Copes. Phim nhấn mạnh vào điệu nhảy cuối cùng của họ, biểu tượng cho một mối quan hệ phức tạp kéo dài nhiều thập kỷ. Bộ phim kết hợp tư liệu phỏng vấn và những phân cảnh tái hiện quá khứ, giúp khắc họa câu chuyện của họ từ lúc bắt đầu yêu nhau đến khi chia ly và lại tiếp tục đồng hành cùng nhau với tư cách đồng nghiệp. Được biết đến như một giai điệu gợi cảm, nhưng khi lên màn ảnh, tango lại được dùng để diễn tả những tầng nghĩa sâu xa hơn thế. Trong Assassination Tango, những phân cảnh khiêu vũ nhấn mạnh tính hai mặt trong cuộc đời của John Jay, một sát thủ tìm thấy vẻ đẹp và sự kết nối thông qua khiêu vũ.
Tango trở thành một hình thức trốn thoát và thể hiện bản thân của người sát thủ, là cơ hội để ông ta trải nghiệm sự duyên dáng và gần gũi trong một cuộc sống vốn được định nghĩa bằng bạo lực và sự cô lập. Trong bản tango tự do của Frédéric Fontaine, những cảnh khiêu vũ tango là sự đối lập giữa tự do và sự giam cầm của những tù nhân. Điệu nhảy ở đây trở thành biểu tượng cho sự thoát ly của một khoảnh khắc đẹp trong một môi trường khắc nghiệt. Qua điệu nhảy, những tù nhân được giao tiếp một cách thầm lặng và thể hiện những cảm xúc không thể nói ra trong 4 bức tường nhà tù. Thông qua một bối cảnh không chính thống như thế, bộ phim cũng mang đến một góc nhìn mới về tango, với những khoảnh khắc đẹp và nhân văn, ngay cả ở những nơi không ngờ đến. Hay cảnh khiêu vũ tango ở cuối phim Easy Virtue cũng có thể được xem là một bản tuyên ngôn về tự do của nữ chính. Sau khi bị người mình yêu từ chối, điệu tango này đánh dấu bước ngoặt sau cùng của bộ phim, khi nữ chính quyết định đạp đổ những định kiến và lên đường đi tìm tự do. Ngoài tự do, tango còn là sự hồi tưởng về một thời hoàng kim đã qua. Bộ phim Fermín Glorias del Tango của Hernan Feiling là câu chuyện về Fermín Teodora, một cụ vũ công tango sống trong bệnh viện tâm thần, với những cảnh tango hồi tưởng về thời hoàng kim của ông. Ở đây, tango được sử dụng như một chiếc cầu nối giữa quá khứ và hiện tại. Những màn biểu diễn đầy đam mê không chỉ phô diễn tài năng mà còn khắc họa tâm hồn của Fermín. Ký ức về điệu tango cũng là cách ông giữ lấy bản sắc và vinh quang của mình dù đang vật lộn với thực tại phũ phàng. Abrazan el dolor, abrazan el arrepentimiento. Y en cualquier momento abrazan la muerte. En cada abrazo hay una historia. Y eso es lo que se baila. Tango hơn thế nữa còn là một bài học về sự trân trọng và phẩm giá. Trong bộ phim Take the Lead, nhân vật thầy giáo do Antonio Banderas thủ vai đã mang bộ môn khiêu vũ này vào trường học. Để trả lời cho một số quan ngại về đạo đức của phụ huynh, ông đã trả lời như sau. If she allows me to lead, she's trusting me. But more than that, she's trusting herself. Now, if your 16-year-old daughter is strong and secure and trusts herself, how likely is she to let some idiot knock her up? And if your son can learn to touch a girl with respect, how will he treat women throughout his life? This is what I do here at this school. I teach dance. And with it, a set of rules that will teach your kids about respect, teamwork, and dignity. And that will help to give them a vision of the future they could have. A vision of the future they could have.
Và đó cũng là những gì mà mình có thể thấy trong cảnh phim này. Khi người đàn ông là khung tranh, còn người phụ nữ là bức tranh. Mọi động tác của người đàn ông đều nhằm tôn vinh người phụ nữ. Dù khó nhận ra, nhưng trong điệu tango, người đàn ông phải luôn vững vàng như đá để người phụ nữ di chuyển, uyển chuyển như dòng nước xung quanh anh ta. Một người đàn ông mạnh mẽ, tự tin nhưng vẫn đủ an toàn để trở nên dịu dàng và ân cần khi cần thiết. Từ các sàn nhảy xa hoa của Hollywood đến những con phố sần sùi của Buenos Aires, từ phim hài lãng mạn đến những bộ phim kịch tính, cuộc hành trình điện ảnh này đã khắc họa tango không chỉ là một điệu nhảy đơn thuần, mà là một ngôn ngữ có khả năng diễn đạt đầy đủ cảm xúc và trải nghiệm của con người. Đó cũng là một biểu tượng cho một cuộc sống phức tạp, đôi khi đau đớn nhưng vẫn quá đỗi đẹp đẽ và đầy đam mê. Để kết thúc tập hôm nay, hãy cùng xem qua một điệu tango kỳ lạ nhất trên màn ảnh. Trong bộ phim Scent of a Woman, bố già Al Pacino vào vai Frank Slade, một trung tá quân đội về hưu, bị mù lòa, đang chật vật với cuộc sống thường nhật. Trong cảnh này, Frank quyết định mời cô gái trẻ Donna nhảy một điệu tango cùng mình. We try it? All right, I'll give it a try. Hold me down, son. Your arm. Một điệu nhảy của một người mù và một cô gái chỉ mới học nhảy tưởng như vụng về, nhưng hóa ra lại là một điệu nhảy hoàn hảo. Điệu nhảy đã lột bỏ lớp vỏ xù xì của vị trung tá và để lộ ra sự dịu dàng cũng như niềm đam mê cuộc sống vẫn còn tồn tại trong ông. Tango qua đó trở thành phép ẩn dụ cho hành trình của Frank trong suốt bộ phim, một minh chứng rằng ngay cả trong bóng tối, người ta vẫn có thể tìm thấy vẻ đẹp nơi người và nơi mình.